Có những bí ẩn vĩ đại không đòi hỏi sự xuất hiện rầm rộ của cả một hạm đội phi thuyền ngoài hành tinh hay một vụ nổ siêu tân tinh, chói lòa, phô trương năng lượng. Chỉ cần một hạt vật chất vô hình duy nhất cũng đủ làm hệ thống khoa học vật lý của loài người khựng lại. Một hạt đơn độc từ độ sâu thăm thẳm vũ trụ từng đâm xuyên vào bầu khí quyển trái đất, với mức sức mạnh điên rồ đến mức khiến mọi cỗ máy gia tốc hạt tối tân nhất của chúng ta lập tức biến thành đồ chơi. Điều đáng sợ không phải là hành trình dài đằng đẵng nó đã đi qua để tới đây. Điều đáng sợ là vũ trụ có vẻ đang sở hữu một động cơ cơ học ngoài sức tưởng tượng của kỹ thuật con người. Quay ngược về khoảnh khắc định mệnh, đêm ngày 15 tháng 10 năm 1991 tại bang Utah, một hệ thống máy dò tín hiệu quang học đã lặng lẽ ghi nhận sự kiện cực đoan này. Nó chỉ là một hạt proton nhỏ bé, một mảnh vảy mỏng và vô hình của cấu trúc vật chất, nhưng lại đánh mốc một nguồn năng lượng lớn hơn hàng chục triệu lần so với giới hạn cực đại hệ thống. Máy gia tốc hạt lớn tại Thụy Sĩ có thể dốc hết sức nhồi nhét. Hãy thử quy đổi sự phi lý vô hình đó ra một ví dụ thật trực quan. Để có được một mức động năng tương đương, bạn phải ném một quả bóng chày bằng sức lực của một vận động viên chuyên nghiệp ngay tại một điểm rơi nhức nhối, có kích thước còn bé hơn hàng tỷ lần so với một tế bào sinh học. Các nhà vật lý thiên văn bàng hoàng đến mức họ đặt tên cho nó là hạt ôi chúa ơi, oh my god, particle. Một cái tên thẳng thốt và tuyệt vọng, bởi vì loại hạt quái đản này không nên và không được phép tồn tại trong các phương trình truyền thống. Mức độ cực hạn của nó xông thẳng vào tòa thành tri thức loài người và đánh sập niềm kiêu hãnh của kỹ năng đo đạc hiện đại. Nhân loại tự phụ tin rằng chỉ cần ném hàng tỷ đô la vào cỗ máy dưới lòng đất, họ có thể ép các định luật tự nhiên, xé rách lớp áo giáp hạt nhân. Nhưng hạt oh my god lại như một mảnh vỡ nhân chứng lạnh lùng, lôi tuột một góc sự thật khốc liệt không lãng mạn ra ánh sáng trần trụi. Rằng ở một nơi nào đó ngoài dải ngân hà, hẳn đang vận hành những cỗ máy gia tốc tự nhiên khổng lồ gầm thét, ném bắn trực diện vào khoảng không. Những hạt vật chất với mức gia tốc kinh hồn bạt vía mà vật lý lý thuyết đang tắc nghẽn chưa tìm nổi cơ chế nguyên sinh nào tương thích. Đó có thể là họng súng nam châm vô cực của một lỗ đen siêu khối lượng đang điên cuồng nuốt chửng dải thiên hà của chính nó. Nó cũng có thể là làn sóng năng lượng gãy nát tỏa ra tàn bạo từ một vụ sáp nhập giữa hai vì sao neutron. Cho dù hung thủ thực sự là ai, vật chứng mang năng lượng phi lý này cũng đủ để chứng minh một kết luận chấn động. Môi trường bạo lực ngoài dải ngân hà khắc nghiệt, vượt xa mọi dự kiện lý thuyết. Và điều rợn tóc gáy hơn nữa, hồ sơ vật lý này chưa bao giờ cần đến sự can thiệp giả định của công nghệ sự sống, giống loài ngoài hành tinh nào đó, để khiến nó trở nên ám ảnh tâm trí. Chỉ nguyên cái cách tự nhiên vận hành các khối năng lượng hủy diệt đứt gãy ấy cũng đủ biến tầm vóc của thế giới loài người thành một mảnh vụn phủ đầy sự ngạo mạn chật hẹp trong tư duy. Khoa học không vì thế mà sụp đổ, nhưng hiện tượng này là đòn đau điếng bắt loài người phải lật ngửa. Bài thú nhận rằng bản đồ tham chiếu của họ hiện tại không bao giờ đủ lớn để vẽ hết toàn bộ bóng tối vũ trụ. Điều đáng sợ nhất ở một hạt vật chất vũ trụ mang năng lượng phi lý khổng lồ không phải là nó lập tức đưa cho chúng ta một câu trả lời mỹ mãn. Chức năng vĩ đại nhất của nó là cấp cho loài người một sự xấu hổ vô cùng cần thiết, chỉ bằng một vật chứng nhỏ xíu vô danh cũng có thể khiến bản đồ hiện tại của con người lộ ra bao nhiêu phần quá hẹp nếu đem so với kích thước thực tế và quy mô bạo lực thật của vũ trụ bao la. Và đôi khi, cái khiến vũ trụ trở nên đáng sợ, u ám hơn không phải là âm thanh la hét ồn ào vỡ vụn thiên thạch. Chỉ là một hạt nguyên tử đơn độc tĩnh lặng lướt ngang qua, nhưng lại cung cấp bằng chứng thép ngoài kia vẫn còn thiết lập bao cỗ máy khổng lồ mà ta chưa đủ tầm vóc để tưởng tượng. Chào mừng bạn khám phá giới hạn vô tận cùng Hidden Cosmos. Xin nhấn một lượt đăng ký để theo dấu những bí mật điên rồ ẩn mình lặng lẽ sau mảng tối kia.